mọi người, rất vui khi mọi người quay trở lại với kênh TRAN HANDMADE. Hôm nay Trân sẽ giới thiệu đến mọi người một cái mẫu thảm mới. Đó là một em lợn hồng rất là xinh xắn. Mẫu thảm này Trân may bằng vải mẹ cùng với một ít vải lông nhung. Kích thước của em lợn này là ngang 80cm và cao 50cm. Và bây giờ mọi người cùng Trân bắt đầu may nha. Khi may thì mọi người nên sử dụng cái chất vải đế là loại vải không co giãn để khi hoàn thành thì thảm được phẳng và đẹp hơn nha.